Mình có thể làm gì để cảm thấy hạnh phúc mà không cần ai bên cạnh? Nếu một ngày không có ai xung quanh, bạn sẽ làm gì để tận hưởng cái ngày đó một cách trọn vẹn nhất? Đây chính là lúc bạn có thể khám phá những cái khả năng tiềm ẩn của bản thân. Một chủ đề đang ngày càng được quan tâm, sống không có bạn, bí quyết để sống một mình liệu có thật sự ổn? Nếu không có bạn bè, cuộc sống của mình sẽ thế nào không? Có thể sẽ buồn, sẽ cô đơn. Đây là một vấn đề mà rất nhiều người đang phải đối mặt, đặc biệt là trong bối cảnh cuộc sống hiện đại. Nếu bạn đang sống một mình hoặc suy nghĩ về việc sống độc lập, hãy cùng tìm hiểu xem liệu cuộc sống một mình có thực sự mang lại cái sự tự do và hạnh phúc như bạn tưởng không? Các bạn đã bao giờ trải qua cái giai đoạn không có bạn bè bên cạnh chưa? Hãy comment xuống ở phía bên dưới chia sẻ các câu chuyện của các bạn nhé. Tại sao không có bạn lại là một vấn đề? Ai cũng cần phải có bạn. Bạn bè là người để chia sẻ niềm vui, nỗi buồn, cùng nhau vượt qua khó khăn. Nhưng nếu không có bạn thì sao? Liệu chúng ta có thể sống ổn mà không có bạn bè bên cạnh? Trong cái video này, chúng ta sẽ cùng khám phá 3 điểm chính, lợi ích của việc sống một mình, những vấn đề, thách thức bạn có thể gặp phải và các chiến lược hiệu quả để sống một mình một cách tích cực và hạnh phúc. Đầu tiên là lợi ích của việc sống một mình, tự do và tự chủ. Sống một mình bạn có thể quyết định được mọi thứ và không cần phải thỏa hiệp với bất kỳ ai. Bạn có thể trang trí căn nhà theo ý thích, quyết định lịch trình của mình. Ví dụ là bạn có thể tự do lựa chọn giờ đi ngủ và món ăn yêu thích. Chẳng hạn như là ăn sáng, bạn có thể ăn sáng với món mình thích mà không cần cân nhắc đến cái sở thích của người khác. Tập trung vào phát triển cá nhân. Sống một mình mang lại cái cơ hội để bạn tập trung vào cái sự phát triển cá nhân mà không phân tâm. Bạn có thể dành thời gian học hỏi điều mới, phát triển cái kỹ năng hoặc theo đuổi cái đam mê. Ví dụ như là nhiều người đã tận dụng cái thời gian sống một mình để học cái ngôn ngữ mới, tham gia các khóa học trực tuyến hoặc là phát triển cái sở thích cá nhân như là viết lách hay là vẽ tranh. Ví dụ là một người bạn của mình tên là Nhạc Cụ đã rất muốn học chơi guitar, nhưng do quá bận rộn với cái việc tụ tập bạn bè, Nhạc Cụ chưa bao giờ thực hiện được. Và ngày nọ, Nhạc Cụ quyết định là dành thời gian cho bản thân và bắt đầu học guitar mỗi ngày 3 phút. Sau 3 tháng thì Nhạc Cụ đã có thể chơi được những cái bản nhạc yêu thích và từ rất lâu rồi, và thậm chí biểu diễn cho các bữa ăn của gia đình nữa. Có một câu chuyện tiếp theo, đó là câu chuyện về bà Chanh. Bà Chanh đã rất đam mê cái việc vẽ tranh của mình, và cũng vì tụ tập bạn bè nên thời gian để cho học cái kỹ năng vẽ tranh đã không có. Giờ đây bà Chanh quyết định là dành thời gian để học vẽ tranh. Và từ cái lúc học vẽ đó thì bà đã có một bộ sưu tập tranh rất là đẹp. Bên cạnh đó thì bà cũng có một cái trang Instagram để sưu tập những cái bức tranh đẹp nhất. Nhiều người đã rất là dành lời khen ngợi cho những tác phẩm, và từ đó bà có thể kiếm tiền từ những tác phẩm mà mình sáng tạo ra. Còn các bạn thì sao? Các bạn có cái sở thích gì mà mình chưa có cơ hội khám phá, có thể chia sẻ với mình được không? Ba là thời gian riêng tư. Có thời gian cho bản thân là rất quan trọng để thư giãn và tái tạo cái năng lượng. Khi sống một mình, bạn có thể tận hưởng không gian riêng của mình mà không bị làm phiền. Ví dụ bạn có thể tận hưởng những giờ phút yên tĩnh để được đọc sách, xem phim hoặc là thực hiện những sở thích cá nhân mà không bị sợ bị làm phiền. Điều thứ tư là khả năng quản lý tài chính. Sống một mình giúp bạn có thể dễ dàng kiểm soát được tài chính cá nhân hơn. Bạn chỉ cần lo lắng về các khoản chi tiêu của riêng mình. Điều này giúp cho bạn quản lý ngân sách và tiết kiệm hiệu quả hơn. Ví dụ như bạn sống một mình, bạn có thể dễ dàng lập kế hoạch chi tiêu cho các sở thích cá nhân như là du lịch hoặc là mua sắm mà không thỏa hiệp với ai. Nếu bạn sống một mình, bạn có thể dễ dàng lập kế hoạch chi tiêu cho cuộc sống cá nhân như là du lịch hoặc là mua sắm mà không cần phải thỏa hiệp với ai. Phần 2 là thách thức và khó khăn. Cô đơn và tâm trạng, một trong những cái thách thức lớn nhất
Khi sống một mình là cảm giác cô đơn, không có người để chia sẻ niềm vui và nỗi buồn, có thể khiến bạn cảm thấy thiếu hụt sự kết nối xã hội. Ví dụ là có những lúc bạn muốn chia sẻ một cái điều gì đó vui vẻ hoặc là khó khăn, nhưng không có ai bên cạnh để nghe hoặc là hỗ trợ, thiếu sự hỗ trợ của xã hội. Và khi không có bạn bè gần gũi, bạn có thể thiếu sự hỗ trợ tinh thần và cảm xúc. Điều này có thể làm ảnh hưởng đến sức khỏe tâm lý của bạn và tạo cái cảm giác cô đơn. Theo nghiên cứu của Đại học Harvard thì cho thấy mối quan hệ xã hội có ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe và hạnh phúc của con người. Và những người có mối quan hệ xã hội tốt thường cảm thấy hạnh phúc hơn và có sức khỏe tốt hơn. Những lúc bạn gặp những khó khăn trong công việc hoặc là vấn đề cá nhân và thiếu sự hỗ trợ từ những người khác thì có thể làm bạn cảm thấy đơn độc và khó khăn hơn. Ba là khó khăn trong cái việc xây dựng mối quan hệ mới. Việc xây dựng cái mối quan hệ mới nó có thể gặp khó khăn khi bạn đã quen với cái cuộc sống một mình. Bạn có thể cảm thấy lười biếng hoặc là không biết bắt đầu từ đâu. Một số người thì cảm thấy khó khăn hơn khi tham gia vào các hoạt động xã hội để kiếm thêm cơ hội kết nối với những người khác vì họ đã quen với cái sự độc lập. Công việc nhà và trách nhiệm cá nhân. Toàn bộ cái công việc nhà và trách nhiệm cá nhân sẽ được thuộc về bạn. Điều này có thể tạo ra cái sự căng thẳng nếu bạn không có cái kỹ năng quản lý cái thời gian tốt. Ví dụ bạn sẽ phải tự mình làm mọi việc từ dọn dẹp nhà cửa đến nấu ăn. Điều này có thể trở nên mệt mỏi và căng thẳng nếu không có tổ chức tốt. Nó cũng giống như cái việc mà từ quê lên thành phố học đại học. Ban đầu thì gặp nhiều khó khăn, tự lo liệu cuộc sống, bỡ ngỡ với môi trường mới, bạn mới, thầy cô mới và các môn học mới. Từ việc đi chợ, rồi tự nấu ăn cho đến việc quản lý chi tiêu. Nhưng qua vài tháng đầu, rồi năm đầu tiên, bạn sẽ biết cách tự lập và tự tin hơn rất là nhiều so với lúc đầu. Và các bạn đã bao giờ đi học xa gia đình, các bạn cảm thấy thế nào? Cho mình biết suy nghĩ của các bạn được không? Đầu tiên là tạo thói quen tốt, xây dựng các thói quen lành mạnh như là chế độ ăn uống, cân bằng, tập thể dục thường xuyên, ngủ đủ giấc có thể giúp bạn duy trì được sức khỏe tốt và cảm thấy vui vẻ hơn khi sống một mình. Bạn có thể lập kế hoạch cho các bữa ăn hàng tuần, tham gia các lớp tập thể dục hoặc yoga và bảo đảm rằng bạn có một lịch trình ngủ hợp lý. Tìm kiếm sở thích mới khi không có bạn có thể giúp bạn nhận ra cái giá trị thực sự của các mối quan hệ. Bạn có thể nhận thấy bạn bè không phải là yếu tố quyết định tất cả cái hạnh phúc của bạn. Và bạn có thể khám phá và theo đuổi cái sở thích cá nhân như là đọc sách, tiếp thu nhiều kiến thức, biết cách xử lý nhanh nhạy các vấn đề xảy ra trong cuộc sống, làm vườn hoặc đi du lịch một mình. Và theo nghiên cứu từ Viện Tâm lý học, cá nhân sẽ phát triển mạnh mẽ khi độc lập. Và khi bạn tự tin đi du lịch một mình, khám phá những địa điểm mới mà không cần phải ai đồng hành, điều này giúp phát triển cái kỹ năng tự lập và tự tin trong các tình huống. Trong các anh chị và các bạn thì có ai đã từng đi du lịch một mình chưa? Lần đầu tiên mình đã có chuyến du lịch một mình đến Đà Lạt. Bắt đầu thì mình cảm thấy rất là lo lắng, phải tự mình sắp xếp mọi thứ như là đặt phòng khách sạn đến lên kế hoạch cho các hoạt động. Và sau khi trải qua những ngày đầy lo lắng và bận rộn, mình nhận ra rằng mình có thể tự lo liệu mọi thứ và tận hưởng cái chuyến đi một cách rất là thoải mái. Không chỉ từ những danh lam thắng cảnh mà còn thấy được bản thân mạnh mẽ và có khả năng tự chủ. Những cuộc gặp gỡ tình cờ như những cuộc trò chuyện với những người lạ trong tour ngắn ngày đã làm phong phú thêm những kỷ niệm và tình bạn mới. Tham gia cộng đồng, hoạt động xã hội, môi trường sống cũng ảnh hưởng đến cái cảm giác cô đơn hay hạnh phúc. Ở thành phố thì cuộc sống nhanh và áp lực cao có thể khiến bạn cảm thấy lẻ loi ngay cả khi có nhiều người xung quanh. Ngược lại thì ở nông thôn, môi trường yên tĩnh và cộng đồng gắn bó hơn có thể giúp bạn cảm thấy kết nối hơn. Nhưng nếu không tham gia vào các hoạt động xã hội, bạn vẫn có thể cảm thấy đơn độc. Tham gia các câu lạc bộ, lớp học hoặc là tình nguyện thì có thể giúp bạn xây dựng được các mối quan hệ mới và cảm thấy kết nối với cộng đồng.
hoặc là tìm kiếm các tổ chức địa phương hoặc là nhóm thiện nguyện để mở rộng các mối quan hệ xã hội, giữ liên lạc với gia đình và bạn cũ, duy trì được các mối quan hệ hiện có và thường xuyên liên lạc với gia đình và bạn bè giúp bạn cảm thấy được hỗ trợ và kết nối dù bạn sống một mình. À, mình có thể lên lịch gọi điện thoại hoặc video call với gia đình và bạn bè thường xuyên để giữ liên lạc và chia sẻ cuộc sống của bạn. Tạo kế hoạch và mục tiêu. Đặt ra các mục tiêu cá nhân và lập kế hoạch cho tương lai giúp bạn duy trì động lực và hướng đi trong cuộc sống. Xây dựng cái kế hoạch để đạt được chúng mà không cần phải phụ thuộc vào sự công nhận hay là hỗ trợ của người khác. Khi không có bạn bè thì bạn có thể nhìn nhận lại những gì mà thực sự quan trọng đối với bạn và bắt đầu xây dựng một cuộc sống mà bạn cảm thấy hài lòng và tự hào. Bạn có thể bắt đầu đặt ra những cái câu hỏi quan trọng: mình cần phải làm gì để trở nên giá trị hơn, và mục tiêu 1 tháng tới hoặc 2 năm tới của mình là gì. Lập danh sách các mục tiêu ngắn hạn và dài hạn và theo dõi cái tiến trình của bạn để giữ cho mình có cái động lực nhiều hơn. Và đây là lúc tập trung vào cái cốt lõi của bản thân trong tương lai và không cần phải có nhiều người xung quanh để tạo ra cái giá trị cho chính mình. Tuy nhiên, không phải lúc nào nhiều bạn bè cũng tốt. Một nghiên cứu gần đây chỉ ra rằng chất lượng mối quan hệ quan trọng hơn số lượng. Bạn có thể có một mạng lưới bạn bè lớn, nhưng nếu các mối quan hệ đó không thực sự gắn bó và hỗ trợ thì bạn vẫn cảm thấy cô đơn. Nhưng không phải mối quan hệ nào cũng tốt. Đôi khi việc chọn sai bạn có thể gây ra những tổn thương còn hơn là việc là không có bạn. Nhưng không phải ai muốn có nhiều bạn là có được. Điều này dẫn đến cái cảm giác cô đơn, trống trải và có thể gây ra các vấn đề về tâm lý giống như là trầm cảm và lo âu. Khi sống một mình thì bạn sẽ có nhiều thời gian hơn để có thể tự suy nghĩ, đánh giá lại bản thân. Không có ai bên cạnh, bạn sẽ có thời gian hơn để tìm hiểu về chính mình, tìm kiếm những điều làm bạn cảm thấy sống động và ý nghĩa. Những khoảnh khắc đó, dù có khó khăn, bạn cũng học được cái cách yêu thương bản thân hơn, sống trọn vẹn hơn với những gì bạn có. Và khi không có bạn bè thì tất cả mọi thứ bạn sẽ phải dựa vào bản thân mình nhiều hơn. Một số người có thể cảm thấy thoải mái và tận hưởng cái sự cô đơn như là một cơ hội để tự suy ngẫm và phát triển bản thân. Những người khác bạn có thể cảm thấy thiếu thốn và không hài lòng với cái cuộc sống khi thiếu đi cái sự kết nối xã hội. Cảm giác này hoàn toàn phụ thuộc vào cách của bạn nhìn nhận và đối mặt với tình trạng không có bạn bè. Như vậy chúng ta đã cùng nhau khám phá lợi ích, thách thức và chiến lược để sống một mình một cách tích cực. Cuộc sống độc lập có thể mang lại nhiều cơ hội và cũng có những cái thách thức riêng. Nếu bạn đang sống một mình, hãy nhớ rằng bạn hoàn toàn có khả năng tận hưởng cái cuộc sống độc lập một cách trọn vẹn. Áp dụng những cái mẹo và chiến lược đã nêu để tạo ra một cái cuộc sống một mình thú vị và ý nghĩa. Không có bạn bè, vẫn sống như thể là không có ai có thể ngăn bạn sống cuộc sống tốt nhất của mình. Bạn cũng có thể để lại ý kiến và câu hỏi của mình dưới video và rất mong nhận được ý kiến đóng góp của các bạn, lắng nghe rất là nhiều. Và cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.